Nếu đã không có tông môn nào chịu nhận tôi, vậy thì tôi sẽ dùng phân thân tự lập môn hộ. Chẳng mà nguyên nhân chẳng độ kiếp. Yêu cơ còn đỉnh hơn cả kim cang. Quy tắc tông môn chỉ có một điều, ai làm hỏng việc người đó bao đan dược. Mau bắt lấy tên nhóc kia. Phía sau có 3 đệ tử ngoại môn đang gào thét đuổi theo Lý Phàm. Hai chân hắn sai như gắn motor vậy. Đám ngốc này đuổi theo rát quá rồi đấy. Chẳng phải chỉ là nhìn vài cái cơ bản luyện khí pháp thôi sao? Chưa chạy được mấy bước đã bị một đệ tử chặn đường. Hắn sấn tới một bước, túm lấy cổ áo sau rồi xách bổng lên. Tư thế đó chẳng khác gì xách một con gà con. 3 vị đại ca, các đại ca nghe tôi nói này, cái tôi xem đúng là luyện khí pháp cơ bản nhất mà. Còn cơ bản hơn cả sách hướng dẫn nhập môn nữa. Các anh có đưa cho tôi cũng phải nghiên cứu nửa tháng mới hiểu nổi. Tha cho tôi một con đường sống đi mà. Tôi sẽ giặt tất cho các anh 1 tháng. Bớt mồm mép đi. Dù có là cơ bản thì cũng là cơ mật tông môn. Đâu đến lượt một tên phế vật không linh căn như người tơ tưởng. Không linh căn mà còn học người ta đi ăn trộm tâm pháp. Đúng là cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga. Phí lời với hắn làm gì? Lãng phí thời gian. Cách đó ngàn dặm, trong một căn nhà tranh rách nát mới dựng chưa lâu, gió lùa từ phía. Lão nhị lề mề quá đi mất. Bay màu cũng chẳng dứt khoát, làm chúng ta phải đợi nửa tiếng đồng hồ. Ngây ra đó làm gì? Mở tiệc thôi, cuối cùng cũng được ăn tiệc rồi. Đợi phát hỏa luôn rồi đây. 3 người này đều có ngoại hình giống hệt Lý Phàm đang ngồi ghế chủ tọa. Tất cả đều là phân thân của hắn. Lý Phàm là một người xuyên không. 1 tháng trước hắn bỗng phát hiện mình có năng lực đặc biệt. Mỗi ngày có thể tự động tạo ra một phân thân. Những phân thân này trông giống hệt hắn. Ký ức và tính cách không sai một ly. Lại còn có thể dùng ý niệm trò chuyện và chia sẻ ký ức với bản thể. Lúc rảnh rỗi có thể lôi ra đủ một mâm đánh mặt trược. Lão tứ, luyện khí pháp mà lão nhị mang về đã chết xong chưa? Đừng để nó bay màu vô ích một chuyến. Tôi với lão ngũ chia việc ra làm rồi. Nó đọc tôi chép, còn nhanh hơn cả bị thầy giáo phạt chép bài. Yên tâm đi, không sót một chữ nào đâu. Được rồi, công pháp đã có. Ngày mai tất cả phân thân đều bắt đầu tập luyện. Lý Phàm lấy từ trong ngực ra một viên đá xám xịt. Đá đo linh căn ra đấy hết đi. Xếp hàng đo linh căn nào, từng người một thôi. Đừng chen lấn, ai trên hàng tối nay nhịn cơm. Đến đêm khuya, hàng loạt phân thân xuất hiện, trong nháy mắt làm căn nhà tranh nhỏ hẹp chật như nêm cối. Tránh ra, để tôi trước. Dựa vào đâu mà ông được trước? Hôm qua tôi còn giúp ông chép công pháp nửa đêm đấy. Đừng cãi nhau nữa, cái nữa là bản thể mắng cho đấy. Chuyện đo linh căn này cũng có quy luật. Ánh sáng càng sáng, màu sắc càng thuần, thì thiên phú càng cao. Một nửa số phân thân đều là phế xài không linh căn, y hệt cái đức hạnh của lão nhị. May mà trời không tuyệt đường người. Khi một phân thân đặt tay lên, đá đo linh căn bỗng chốc bùng phát ánh đỏ chói mắt, thuần khiết không chút tạp sắc. Vây, hỏa linh căn cực phẩm luôn. Sau này ông chính là hy vọng của tông môn chúng ta rồi. Sau này giàu sang đừng quên anh em nhé. Đã thành lập tông môn thì phải có danh xưng. Sau này mỗi người sẽ lấy thiên phú làm tiền tố. Ví dụ như hỏa linh căn mới xuất hiện này gọi là Hồng Trung. Tôi là đại ca nên cứ gọi là lão tổng đi. Đúng rồi, còn tạp linh căn thì sao? Sau này gọi là tạp chủng đi. Dựa vào đâu mà tạp linh căn lại gọi là tạp tổng? Tạp linh căn thì không có nhân quyền chắc. Đúng rồi, biết đâu bản thể mình lại là đại lão ẩn mình thì sao? Kết quả khi đo linh căn chỉ phát ra ánh sáng yếu ớt, nhìn chẳng khác gì cái bóng đèn sắp hết điện. Ha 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 ha. Bản thể hóa ra cũng là tạp chủng. Cái vận may này đúng là cạn lời luôn. Mặt Lý Phàm đen như nhọ nồi. Cười cái gì mà cười? Tạp linh căn thì sao chứ? Tạp linh căn cũng có thể lội ngược dòng nhé. Tối nay tất cả những đứa có linh căn đều phải ngồi thiền tu luyện cho tôi. Chưa đạt đến luyện khí kỳ thì không được ngủ. Mấy đứa không linh căn thì đi chép công pháp. Chép 10 lần cho tôi, đảm bảo sau này mỗi phân thân mới đều được nhận một bản. Không cần phải mạo hiểm đi xen trộm nữa. Bản thể ơi, bọn tôi chép xong có được thêm bữa phụ không? Thêm vài củ khoai tây luộc cũng được. Thêm cái gì mà thêm, còn lôi thôi nữa. Tôi tống ông đến Thiên Ngư môn thế chỗ lão nhị bây giờ. Đêm đó, xung quanh nhà tranh ngồi đấy các phân thân đang thiền định. Từng người nhắm mắt, miệng lẩm bẩm, lầm rầm, trông như một đám thầy cũng đang làm phép tập thể vậy. Cố nhiên tạp linh căn tiến triển chậm thật. Ơi, nhưng mà mình dù sao cũng là người đã đọc qua vô số tiểu thuyết tu tiên. Tư chất kém thì sợ gì chứ? Đoạt cơ đoạt xá, kiểu gì cũng có loại phù hợp với mình. Nếu thực sự không xong, tìm một phân thân thiên phú tốt rồi đoạt xá là được mà. Dù sao cũng đều là mình cả, không tính là xử lý người vô tội. Phân thân đang ngồi thiền ngoài nhà, bỗng nhiên dùng mình một cái, sau lưng toát một tầng mồ hôi lạnh tào thật đấy. Bản thể không phải đang nhắm vào mình đấy chứ? Không được, mình phải tranh thủ tu luyện thôi. Phải đột phá trúc cơ trước đã. Đến lúc đó mình sẽ là đại lão, để xem một tên tạp linh căn như hắn làm sao đấu lại mình. Áp lực của nhiên là động lực.
Giây tiếp theo, xung quanh phân thân đột ngột bùng nổ một luồng linh khí dao động mạnh mẽ, làm mấy phân thân đang thiền bên cạnh giật mình. Suýt chút nữa thì nhảy dựng lên khỏi mặt đất. Luyện khí tầng 1, tôi đột phá luyện khí tầng 1 rồi. Đại gia đã thành rồi, bản thể nhỏ bé kia còn muốn nhắm vào tôi sao? Nực cười, từ hôm nay tôi mới là bản thể. Ông mau thoái vị nhường ngôi đi. Á. Cứu mạng với. Cơ thể bản thể cũng theo đó đột phá lên luyện khí tầng 1. Hắn sướng dâm gian cảm nhận linh khí đang lưu chuyển trong kinh mạch. Tôi đã bảo rồi, tôi đường đường là bản thể, tư chất làm sao mà kém được. Bản thể đột phá chẳng liên quan gì đến bản lĩnh của hắn cả. Hoàn toàn là do hỏa phân thân đã xông phá trước. Hắn chỉ là nhận được món hời có sẵn thôi. Xem ra là vậy rồi, cảnh giới của mình lại đi theo đứa phân thân nào chăm chỉ nhất. Nói vậy thì mình chẳng cần tốn sức tu luyện làm gì. Chỉ cần ép đám phân thân tăng ca ngày đêm là mình có thể nằm khảnh mà thăng cấp đều đều. Nhìn đám phân thân xung quanh, làm gì cũng thuận lợi. Vất vả tu luyện cả đêm, hóa ra toàn làm nền cho bản thể hưởng lợi. Sau này luyện chậm lại thôi, kẻo bị hắn cướp mất căn cơ. Vừa dứt lời, căn nhà tranh bỗng lại tỏa sáng của. Chuyện gì vậy, bản thể lại đột phá nữa à? Vô lý hết sức. Kết quả giây tiếp theo, tất cả mọi người đều nhận được thông tin trong đầu. Phong cách lập tức thay đổi. Cái gì cơ? Áo thật đấy, là phân thân mới đến đã đo ra kiếm linh căn. Đồ hắc game này, có giỏi thì cho tôi quay linh căn lần nữa đi. Ông tưởng đây là quay sổ số chắc, đo thêm 100 lần nữa thì ông vẫn là tạp linh căn thôi. Lý Phàm bước ra khỏi nhà tranh, kiếm phân thân mới đến cũng lộ diện theo. Huyền Nhất Tông chúng ta nhân tài lớp lớp, chính là thời điểm tốt để trỗi dậy. Nhưng tông môn chúng ta mới bắt đầu, nghèo rất mồng tơi, tài nguyên vô cùng thiếu thốn. Cho nên tôi hy vọng mọi người đều có thể đóng góp một phần sức lực cho Huyền Nhất Tông. Bây giờ hãy nói xem chúng ta thiếu gì nhất, là tông môn. Đến một cái tông môn gia hồn cũng không có. Đúng vậy, đã là tông môn thì phải có địa bàn cố định, có tông môn đại điện chứ. Hòa tổng, ông dẫn 15 người vào núi khai thác đá, chuẩn bị xây dựng đại điện tông môn tại đây. Các tào tổng, các ông xuống núi tìm cách kiếm linh thạch đi. Đừng có ngồi không, mẹ kiếp, diễn cũng chẳng thèm diễn nữa à. Không linh căn là không có nhân quyền đúng không? Linh căn bằng với nhân quyền mà. Bản thể ơi, cầu xin ông hãy làm người đi. Kiếm tổng, ông ở lại đây tập trung tu luyện. Trước khi mặt trời lặn phải đột phá lên luyện khí tầng 1 đấy. Tôi mới ra lò mà sao tên lại là kiếm tổng? Hey không sao đâu, bản thể vẫn là tạp tổng mà. Ha. Nếu các ông đã không thích danh xưng hiện tại, đợi tôi một lát. Lý Phàm lục lọi một hồi trong nhà tranh, lúc bước ra, trên tay cầm một đống quân mặt trược hỏa phân thân. Sau này chiếc mặt nạ hồng trung này là của ông. Kiếm tổng, sau này ông là yêu cơ, số còn lại là tạp trùng đeo thẻ tạp. Tưởng tượng tôi đường đường là đại tu sĩ luyện khí tầng 1, lại rơi vào cảnh phải đi làm công nhân xây dựng. Tức chết tôi rồi. Hòa Phàm vừa lầm bầm vừa vận chuyển linh khí, một cước đá gãy cây đại thụ, đập nát tảng đá. Làm xà nhà cho anh em. Đúng thế, bản thể đúng là không ra gì. Hóa ra, ngài chỉ cần hô một tiếng, bọn tôi sẽ theo ngài làm loạn ngay. Đúng vậy, hóa ra, bản thể Lý Phàm có gì ghê gớm đâu. Ở đâu có áp bức, ở đó có đấu tranh. Lúc này đột nhiên một con mãnh hổ nhảy ra, trên người dính nước đỏ. Ôi, ảo thật, có hổ kìa. Hóa ra cứu mạng. Á, to gan lớn mật, dám láo xực trước mặt Hòa gia nhà ngươi sao? Tối nay sẽ dùng ngươi để cải thiện bữa ăn. Tránh hết ra xem tôi đây. Hắn vận chuyển linh khí, một trường đánh ra luồng hỏa linh khí trực diện. Mãnh hổ sắt thành thịt nướng, sợ tới mức quay đầu chạy thẳng. Bữa tối đường hỏng chạy, một đám phân thân nhồi nháo đuổi theo. Lúc hoàng hôn, Kiếm Phàm đang ngồi thiền bỗng mở choáng mắt. Một luồng kiếm khí sắc bén lan tỏa ra xung quanh. Ồ, thực sự đã đột phá lên luyện khí tầng 1 rồi. Không hổ danh là đơn kiếm linh căn, thiên phú tu luyện này đúng là kinh khủng khiếp. Sau này, ông và hỏa phân thân sẽ là cặp bài trùng của tông môn. Bữa tối là món thịt thú rừng do Hỏa Phàm săn được, nướng trên lửa kêu xèo xèo chảy mỡ, hương thịt thơm phức bay xa tít tắp, làm đám phân thân chảy cả nước miếng. Trong bóng đêm, một bóng hình quái dị theo mùi thịt dần dần tiến lại gần. Tốt quá, lại có người sống để đánh chén rồi. Bất ngờ xử lý một tên phân thân, khiến phân thân đó ngã gục tại chỗ. Không một tiếng động, Lý Phàm đang ở trong nhà tranh bỗng giật mình. Cơn đau buốt từ sự ra đi thông qua liên kết linh hồn khiến hắn lập tức tỉnh táo. Đạo sĩ cảnh giác. Lý Phàm cùng đám phân thân đều căng thẳng thần kinh, chăm chăm nhìn bóng đen trước cửa. Keng keng, mình hoa mắt rồi sao? Sao toàn là bóng chồng lên nhau thế này? Hồng Trung yêu cơ, xử lý hắn cho tôi. Đối phương cũng giống mình, là luyện khí tầng 1.
Loại luyện khí tầng 1 này chúng ta có tận 3 người, sợ cái gì chứ? Gã đàn ông nọ trong lòng cũng thấy run run. Lúc này mình không thể yếu thế được. Ma tu cũng cần giữ thể diện chứ. Hắn dứt khoát bóp nát linh hồn của phân thân vừa xử lý, cố gắng chịu đựng. Tên cướp bỗng nhiên lấy ra một cây nhân hoàng phiên, lướt qua. Ảo thật đấy, vạn hồn phiên, đúng chuẩn ma tu rồi. Thèm quá, mau cướp lấy đi. Đám phân thân người phàm chỉ giỏi mồm mép, muốn ra tay thật sự vẫn phải cậy vào bản thể. Hỏa phàm, kiếm phàm, ba người chúng ta. Hỏa phàm tung một chưởng ra. Gã đàn ông nọ thấy linh căn này cũng khá đặc biệt, giây tiếp theo định từ bỏ. Đám người này đến một pháp thuật tử tế cũng chẳng biết, chỉ giỏi đánh hội đồng, xem ta lấy một địch ba đây. Ha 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 ha. Hắn cười lớn một tiếng, lúc thì ném hỏa cầu thuật, lúc thì quang dẫn lực thuật. Trong vạn hồn phiên, linh hồn phân thân ngơ ngác đứng yên tại chỗ. Xung quanh toàn là những linh hồn không có ý thức. Ký ức của mình mất rồi, vậy thì là của lão nhị. Từ hôm nay trở đi, lão tử chính là lão nhị. Lão nhị cảm nhận trạng thái cơ thể mình một chút, lại liếc nhìn đám linh hồn đờ đẫn xung quanh. Hắn trực tiếp há miệng, ngoạm một phát nghe giòn tan. Ngon quá, tên ma tu này đúng là đại thiện nhân mà. Có phải mình gặp bug rồi không? Không linh căn mà cũng có thể nuốt hồn tu luyện. Ồ đúng rồi, vốn dĩ mình có linh căn mà. Suýt nữa thì bị ký ức của lão nhị làm cho lù lẫn. Linh hồn chủ đạo nhìn mà ngây người. Chủ nhân nhà người rút hồn quên xóa ký ức rồi phải không? Đến khi hắn nhận ra có gì đó không ổn thì lão nhị đã chén sạch rồi. Lúc này ma tu đang một đấu ba. Ba người Lý Phàm dù chỉ biết đánh bừa, lượng linh khí cũng đủ cho hắn khốn đốn. Hắn nghiến răng giơ vạn hồn phiên lên. Xem bách hồn phiên của ta đây, nghiền nát các ngươi. Lúc này linh hồn lão nhị lăn ra từ trong phiên, xoa xoa cái bụng tròn lẳn. Ăn xong linh hồn chủ đạo làm mình no căng rồi. Ngươi là ai? Linh hồn chủ đạo của ta đâu? Linh hồn chủ đạo tương đương luyện khí tầng 2 của ta đâu rồi? Cái thứ đó lợi hại lắm sao? Chẳng trách hơi cứng răng một tí. Quái thai, ta sẽ khiến ngươi hồn bay phách tán. Dám làm phiền đại gia đây nghỉ ngơi sau khi ăn, đúng là chán sống rồi. Giây tiếp theo, hắn trực tiếp hóa thành một luồng hỏa diễm chui vào người tên ma tu, ngay tại chỗ. Lý Phàm lúc này mắt trợn ngược. Vẫn là ma tu tu luyện nhanh thật đấy. Lát nữa phải lục soát kỹ xem có công pháp nào để lại không. Lúc này tên ma tu đã ngã gục, linh hồn tan biến dần trong gió. Trẻ tuổi đúng là tốt thật, đặt mình xuống là ngủ được ngay. Lý Phàm lục sạch đồ của ma tu, lấy ra một cái túi trữ vật. Một phân thân ôm vạn hồn phiên sấn lại gần, cười hi hi. Bản thể ơi, cái cờ đen này cho tôi đi, tôi thích nhất là làm ma tu đấy. Lý Phàm gạt ra một bước. Ông là phân thân, tôi mới là bản thể. Ông muốn làm ma tu thì tôi cũng muốn chứ. Bên trong linh hồn bị lão nhị chén sạch bách rồi. Hay, cái tên lão nhị nghe phèn quá. Nếu giờ đã mạnh thế này, sau này danh hiệu phát tài là của ông. Chuyến này ma tu tự dẫn xác đến dương mạng, phát tài của thực công lao lớn nhất. Chịu đòn số 1, đâm sau lưng số 1, nuốt hồn số 1. Sau này ông sẽ là đệ nhất cao thủ của Huyền Nhất Tông chúng ta. Lý Phàm mở túi trữ vật ra, sướng phát điên. Thị si dâu ma công, hút khí huyết là có thể tăng tu vi. Bất kể linh căn tốt hay xấu, tốc độ thăng tiến cực nhanh. Chẳng trách nhiều người tu ma thế. Cái này chẳng khác gì dùng bàn hắc. Rút hồn, xóa ký ức, nuôi hồn, chế phiên. Đúng là dịch vụ trọn gói. Dô, bắt đầu dốc sức ghi nhớ cho tôi. Khắc sâu vào trong não ấy, ma công loại này chết ra nhiều dễ bị lộ. Cứ cất trong đầu là an toàn nhất. Còn có mấy pháp thuật cơ bản, dịch dung, kiếm, trường tâm lôi, dẫn lực. Mấy thứ này ở Đại Tông Môn chỉ là rác rưởi, nhưng ở chỗ chúng ta đều là bảo vật gia truyền đấy. Lý Phàm vẫy tay một cái. Phát tài ngoan ngoãn, Tông Môn liên hoan. Sáng sớm hôm sau, Lý Phàm lôi tất cả đi thu thập nguyên liệu chế phiên cho tôi. Mục tiêu của chúng ta là mỗi người một cây vạn hồn phiên. Tuyệt quá, mẹ ơi con xin lỗi. Con không làm con ngoan nữa đâu. Con muốn tu luyện vạn hồn phiên. Ha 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 ha. Vạn hồn phiên cái gì chứ? Đây gọi là nhân hoàng phiên nhé. Chúng ta chỉ là một đám gà mờ mới vào nghề, lấy đâu ra nguyên liệu tu tiên bây giờ? Đừng có lại nhải nữa. Cái tông Bách Đan Tông ở ngọn núi bên nhiều đến mức có thể ăn thay kẹo. Linh thạch chất cao hơn cả cái nhà tranh rách này của mình. Một núi không thể có hai hổ. Thực sự muốn cắm rễ ở núi Bách Đan thì sớm muộn gì cũng phải đối đầu với Bách Đan Tông thôi. Chi bằng cứ đi hớt vàng trước đã. Không trông chìa thì phí của rời. Bản thể ơi, chúng ta cứ phải chết gì ở ngọn núi nào không có ai tranh giành mà nằm khỉnh không sướng hơn. Đúng vậy, trước đây liên tiếp cái nhà tranh rách này, giờ đã tu tiên rồi.
Dựng cái nhà tranh chẳng phải là chuyện trong mảnh đất phong thủy tốt, linh khí dồi dào mà lập tông môn chẳng phải tốt hơn gấp trăm lần việc đi đối đầu với khúc xương cứng Bách Đan Tông này sao? Tất cả chú ý, dọn dẹp đồ đạc. Toàn tông môn di chuyển. Lý Phàm vừa ra lệnh, hắn thu hồi phân thân rất nhanh. Cảnh tượng chẳng khác gì ngày hội săn hàng sau 11. Chui ra từ một hang núi đón gió, mặt mũi đầy bùn đất. Trông chẳng khác gì gã ăn mày đi lạc 3 năm. Một tháng nay hắn chạy rụng cả chân, lùng sục hoặc là đã bị các tông môn khác chiếm chỗ làm đại ca địa phương rồi, hoặc là linh khí mỏng manh đến mức cỏ còn không mọc nổi. Toàn là núi hoang đất phế, không chỉ làm chậm tiến độ tu luyện mà còn tự dưng có thêm hơn 30 cái miệng ăn. Biết thế này, thà ở lại núi Bách Đan làm thuê trong vườn bao ăn hơn. Không đến mức phải nhịn đói thế này. Hồng Trung, trưởng tâm lôi luyện đến đâu rồi? Ổn, chỉ là không thuận tay bằng hỏa cầu thuật. Ai muốn học thì vào ký ức của tôi mà tải về trong một nốt nhạc. Kinh nghiệm tu luyện, bao dạy bao hiểu, đánh giá 5 sao vạn hồn phiên và kinh nghiệm thị si dâu ma công. Mọi người cũng có thể sao chép được rồi. Lý Phàm và các phân thân khác không nói hai lời, lập tức mở chế độ tải xuống ký ức. Chẳng mấy chốc, chủ yếu là đẩy nhanh tốc độ thành tài, còn nhanh hơn cả việc chép bài trên lớp. Lý Phàm phấn khích vung tay một chưởng, của câu lửa vèo một phát từ lòng bàn tay bắn ra. Khu rừng bên cạnh lập tức bị đốt cháy, ngọn lửa bốc lên cao vút. Tu tiên cái trò này đúng là phê thật đấy, sướng hơn đánh nhau nhiều. Ôi giời ơi bản thể, ông đang đốt rừng đấy à? Chán sống yên ổn quá rồi phải không? Xong đời rồi. Đốt rừng phá núi, ngồi tù một tiên cũng không thoát được sự trừng phạt của thiên đạo đâu. Mau chuồn thôi bạn thể ơi. Lát nữa đám điên ở Thiên Ngưu Môn tất cả chúng ta bay màu chắc luôn. Đám đó xử lý người trong thành không còn hung dữ hơn cả ma tu đấy. Các ông coi tôi là ai chứ? Tôi là người tu tiên chính tông đấy nhé. Giật tí lửa này chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Chuyện nhỏ, hắn lập tức vận chuyển linh khí, định dùng cuồng phong để thổi tắt lửa. Muốn làm một pha xử lý đẳng cấp cao thủ, ai ngờ thao tác sai lầm, do lớn và thổi qua tại chỗ. Ngọn lửa lập tức bốc thẳng lên trời. Đám cháy ngày càng dữ dội, trong phút chốc đã lan đến đỉnh núi, khói đen bốc cao tới tận 10 dặm. Lý Phàm thấy tình hình không ổn, bôi mỡ vào chân chuồn nhanh như chớp. Đệ tử Thiên Ngưu Môn đang vừa tu luyện vừa làm việc riêng, đứa thì ngủ gật, đứa thì tán gẫu. Đột nhiên ngửi thấy một mùi khét lẹt nồng nặc, sắc đến mức ho sù sụ. Chắc chắn lại là đám ngốc bên Bách Đan Tông làm nổ lò luyện rồi. Ra ngoài mà không tìm được cái lọ nào ra hồn sao? Chúng ta muốn khắc linh tử đạn đều phải nhúng nhủi khét nét. Ai bảo người ta có nghề thủ công chứ? Luyện đan phải dựa vào mộc linh căn, kém nhất cũng phải là tạp linh căn, nhưng hệ mộc chúng ta chẳng có ai chứng minh. Nếu là đơn mộc linh căn thì đều là thiên tài luyện đan, là sự tồn tại có thể đi ngang trong tông môn. Đến trưởng lão cũng phải dỗ dành. Không đúng, xung quanh toàn mùi cháy khét, chẳng có tí mùi dược liệu nào cả. Hoàn toàn không phải nổ lò, mà giống như là đốt cháy cả ngọn núi vậy. Vừa dứt lời, một đệ tử hớt hà hớt chạy mất cả một chiếc giày. Trưởng lão không xong rồi, bên ngoài cháy rồi, cháy từ lưng chừng nổi lên. Đệ tử tạp dịch đều đi dập lửa rồi, nhưng bọn em đều chưa đạt đến luyện khí cảnh, pháp thuật cũng không biết, hoàn toàn không ngăn nổi à? Trưởng lão luyện khí hậu kỳ nghe xong tức đến mức trợn mắt thổi dâu, hối hả bay ra ngoài. Nhìn thấy đám cháy liền nhíu chặt mày, mặt tối. Đây là hỏa cầu thuật. Chẳng lẽ là do tên ma tu làng vàng gần đây dám làm loạn trên địa bàn của ta? Cần dịch lại. Lão già chán sống phất tay một cái, vô số của cầu nước chẳng biết đạo lý văn hóa gì thò dập tắt vết thương. Đệ tử tạp dịch nghe lệnh, lùng sục cho ta trong vòng 100 dặm. Ngay cả huyện thành của phàm nhân cũng không được bỏ qua. Tha xử lý nhầm còn hơn bỏ sót. Dám chọc vào Thiên Ngưu Môn ta, để xem hắn có mấy cái mạng. Nhất thời, hàng trăm đệ tử tạp dịch chạy theo con trâu bên ngoài, đi khắp núi cùng ngõ hẻm, hướng về phía trước. Tiếng động gây ra rất lớn, làm gà bay chó chạy. Mà Lý Phàm lúc này đang ung dung ngồi thiền ở nhà trọ trong huyện thành. Hồng Trung và Yêu Cơ chẳng thiếu thốn gì. Một tháng này tuy phải phiêu bạt khắp nơi, hai người vẫn cố gắng lết lên được luyện khí tầng 2. Nói đến phân thân là thấy phê. Đột nhiên Lý Phàm mở bừng mắt, ngoài cửa sổ bay vào một du hồn, chính là tên Hàm Ăn phát tài, sau lưng còn dắt theo hai phàm nhân nhát gan đến mức sắt trong suốt. Tiên gia xin ngài làm chủ cho tiểu dân. Đệ tử Thiên Ngưu Môn ngày ngày ở trong thành bắt nạt kẻ yếu, cướp bóc dọn dẹp khắp nơi, tiễn cả nhà già trẻ của tôi đi rồi. Hừ, bản tôn hôm nay sẽ trừ ma vệ đạo. Hai người nếu muốn tự tay báo thù, có nguyện ý xóa bỏ ký ức, vào nhân hoàng phiên trợ giúp ta một tay không? Tiểu dân nguyện ý, nguyện làm khuyển mã cho tiên gia, làm trâu làm ngựa cũng cam lòng. Anh em theo tôi đi đánh chiếm Giang Sơn nào, tiêu diệt Thiên Ngưu Môn, chúng ta sẽ chiếm lấy địa bàn này. Trong ngõ nhỏ ở huyện thành, một đám tạp dịch Thiên Ngưu Môn
đang dồn ép phàm nhân vào góc tường, tu vi không ra gì chỉ biết bắt nạt phàm nhân, tham lam sắc đẹp, không ác việc gì không làm, bộ mặt kiêu ngạo đến cực điểm. Lúc này một bóng người cao lớn đứng trên mái nhà. Một lũ kiến hôi cũng dám làm hại chúng sinh. Bản tôn hôm nay sẽ thay trời hành đạo, thanh lý môn hộ. Lý Phàm phất tay một cái ngay cửa, trực tiếp xử lý đám người này. Chỉ dạy dỗ một con thôi, cảnh cáo cho sức tay gãy chân là được. Ngay sau đó hắn vận chuyển công pháp Shizoma, thôn phệ nước đỏ tinh khí, tu vi tăng vọt. Không hổ là ma công, hiệu suất này đúng là bá đạo, nhanh hơn ngồi thiền luyện tập gấp 10 lần. Phàm nhân bên cạnh sợ đến phát run. Đừng sợ, bản tôn là minh chủ chính đạo, đặc biệt đến cứu các ngươi thoát khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng. Lý Phàm nhìn qua đúng là một vị công tử chính phái, bắt cảnh tượng thôn phệ nước đỏ lúc nãy quá đáng sợ. Trong lòng phàm nhân gào thét, cái bộ dạng này của ngài còn giống ma tu hơn cả đám ác ôn Thiên Ngưu môn nữa. Không phải chứ, ngài chắc chắn là đến cứu chúng tôi, chứ không phải đến ăn chúng tôi đấy chứ. Đúng vậy, từ xa truyền đến một tiếng quát. Ma tu to gan, dám làm hại người của Thiên Ngưu môn ta, mau biến đi. Một tên đệ tử ngoại môn lao nhanh tới, phất tay ném ra một tờ phù chú màu vàng sáng ngăn cản. Trong nháy mắt hóa thành mũi tên quân ấn, nhưng luồng sáng lạnh lẽo này lại nhắm thẳng vào tên khốn kia mà bắn tới. Anh em xông lên, thằng này mới luyện khí tầng 2, cho nó một trận cho tôi. Đột nhiên 10 gương mặt đỏ bừng xuất hiện, trung bình đều là luyện khí tầng 2, trong đó một người cầm lá cờ đen, thu hồi sự hỗn loạn xấu xí đó vào lại. Cái quái gì thế này, ma môn xâm nhập sao? Tôi chỉ là một tên luyện khí tầng 2 mờ nhạt, có đáng để các người 10 đánh 1 không hả? Đây là xử lý gà bằng dụng cụ đặc biệt hay dùng đại bác bắn muối vậy? Còn chưa tới 21 giây đã bị dạy dỗ đến mức mẹ đẻ không ra, đắc tội ngay tại chỗ. Biết thế ở nhà ngủ cho khỏe chứ ra đây làm màu làm gì. Là người xuyên không, chủ yếu chơi chiến thuật du kích, địch tiến ta lùi, địch lùi ta quấy. Chỉ trong vòng 3 canh giờ, Lý Phàm đã đánh lén xử lý 10 mấy tên đệ tử ngoại môn, toàn là mấy tên yếu ớt luyện khí sơ kỳ tầng 1, 2, 3. Đối mặt với đội hình đầy đủ còn kèm theo cả nữ nhân, đúng là bắt nạt người ta mà. Chúng còn không đỡ nổi một chiêu, thuần túy là Tôn Ngộ Không tặng tu vi tặng linh hồn. Suốt chặng đường này, khói đen từ hồn phiên không ngừng bốc ra, trực tiếp nâng cấp thành bách hồn phiên. Ha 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 ha. Nhân hoàng phiên của ta cuối cùng cũng thành hình ở giới tu tiên nhỏ nhoi này. Chẳng phải vẫn bị tôi nắm thóp đến mức không lối thoát sao? Lúc này Yêu Cơ đột nhiên bật dậy, linh khí toàn thân cuồn cuộn, xem ra là sắp đột phá luyện khí tầng 3 rồi sao? Ma công đúng là ảo thật đấy. Sau khi hút nước đỏ của 10 mấy tu sĩ, Yêu Cơ trực tiếp chạm đến bình cảnh. Chỉ cần cậu ta đột phá, từ ngày mai, mỗi ngày sẽ có thêm một phân thân luyện khí tầng 3. Nghĩ thôi đã thấy phê rồi, phân thân cộng tu tiên, đúng là cặp bài trùng hoàn hảo. Ngay lúc đó, Phát Tài lơ lửng trên không, hoảng hốt báo tin xấu. Bản thể ơi, hàng trăm đệ tử Thiên Ngưu môn đang kéo đàn kéo đống vào trấn rồi. Nói là để điều tra vụ cháy rừng, đang lao thẳng về phía mọi người kìa. Anh em mau rút thôi bản thể. Bản thể ơi, Yêu Cơ vẫn đang đột phá mà. Phải làm sao đây, làm sao đây? Khiêng đi, phải khiêng đi ngay, tuyệt đối không được làm phiền cậu ấy thăng cấp. Đây chính là chỗ dựa luyện khí tầng 3 tương lai của chúng ta đấy. Rõ rồi, 2 phân thân, bên trái một người bên phải một người khiêng Yêu Cơ lên. Chạy còn nhanh hơn thỏ. Phát Tài để mắt kỹ vào, chúng còn cách tôi bao xa? Sắp đuổi kịp rồi, sắp đuổi tới mong ngài rồi kìa. Nam Phong lên làm mồi nhử đi, hy sinh một người, hạnh phúc muôn nhà. Thế là Nam Phong đành cắn răng nhảy lên mái nhà, cố tình để lộ bản thân. Hàng trăm đệ tử ngoại môn lập tức khóa mục tiêu, đồng loạt nhìn sang, mồ hôi lạnh trên trán Nam Phong chảy ròng ròng, chân sắp nhũn ra luôn rồi. Bắt vẫn phải giả vờ bình tĩnh. Mau đến bên này, tôi thấy có người khả nghi chạy về phía đông rồi. Chạy nhanh lắm. Đám đệ tử Thiên Ngưu môn này đúng là không có nào, vậy mà không mảy may nghi ngờ cậu ta, lập tức quay đầu chạy theo phân thân Nam Phong về phía đông. Vừa chạy vừa hét đừng để hắn chạy thoát, bắt được sẽ có thưởng lớn. Nhờ có Nam Phong làm mồi nhử, đã thành công đánh lạc hướng. Phía Lý Phàm đã thuận lợi rút lui vào một hang núi ở ngọn núi khác, tìm một nơi an toàn, canh chừng cho Yêu Cơ đột phá. Yêu Cơ vừa đột phá, thực lực của họ sẽ tăng thêm một bậc, con đường sinh tồn càng thêm vững chãi. Tiếc là thực lực của Phát Tài không thể đồng bộ sang tôi. Tên đó cứ ăn linh hồn là mạnh lên, tạm thời vẫn chưa biết giới hạn ở đâu. Thời gian qua đúng là cho nó ăn đến phê luôn, ngày nào cũng có linh hồn tươi mới để chén. Lúc này tin nhắn của Nam Phong truyền đến, có chút tủi thân. Bản thể ơi, giờ bọn họ định quay về tông môn rồi. Tôi thoát thân kiểu gì đây? Cứ đi theo họ mãi sớm muộn cũng lộ tẩy. Thoát cái gì mà thoát? Lát nữa tôi sẽ đưa mấy cái thẻ bài thân phận của đám đệ tử Thiên Ngưu môn bị xử lý. Cậu trà trộn vào tông môn cho tôi, nhận hết bổng lộc hàng tháng của bọn chúng về đây. Linh thạch miễn phí, không lấy thì phí. Nói rồi hắn lấy ra một cái túi trữ vật, nhét 10 mấy cái thẻ bài thân phận vào trong, tiện tay cử một phân thân phàm nhân chạy vặt đi đưa. Không hổ là bản thể, đến tiền của người đã ra đi cũng kiếm được, đỉnh thật đấy. Nam Phong đi theo đệ tử Thiên Ngưu môn về tông môn, vừa vào cửa đã thấy khó khăn. Thiên Ngưu tông tuy rằng chỉ là một tông môn nhỏ, bắt đệ tử dưới trướng cũng có vài trăm người, đệ tử ngoại môn đều có động phủ riêng. Bắt tôi hoàn toàn không biết vị trí động phủ.
của những cái thẻ bài thân phận này ở đâu cả, hay là đến Tàng Kinh Các dạo một vòng trước, tìm vài cuốn pháp thuật để học, quay về cũng có thể tăng thêm thực lực cho tông môn, biết đâu bản thể còn khen mình. Bắt vừa đến cửa Tàng Kinh Các, thủ các đệ tử đá mặt không cảm xúc chặn lại, vui lòng xuất trình thẻ bài thân phận. Thẻ bài thân phận tôi quên mang rồi. Lúc này trong lòng Nam Phong đã mắng Lý Phàm 800 lần. Người bản thể phải đến sao vẫn chưa tới, định hố tôi à? Chịu thôi, Tàng Kinh Các không vào được, tìm đại một cái động phủ trống ở tạm một đêm, để mai tính tiếp. Còn về việc luyện tập, tôi chọn nằm phơi thây luôn. Luyện cái gì mà luyện, tôi chỉ có tu vi luyện khí tầng 2, bắt lại không có linh căn, đời này cũng chỉ dừng lại ở luyện khí tầng 2 thôi. Luyện cũng bằng thưa, chi bằng nằm ngủ cho sướng. Thế là Nam Phong bắt đầu đi gõ cửa từng động phủ. Rầm rầm rầm, tiếng gõ vang trời. Có ai không cho mượn động phủ ngủ nhờ một đêm đi? Thằng khốn nào đấy, nửa đêm gõ cửa làm phiền lão tử tu luyện. Chán sống rồi hả? Nam Phong giật mình một cái, chạy bén đi rồi tìm động phủ khác gõ tiếp. Có ai không mở cửa đi? Ai đấy, có ý thức chút đi chứ. Nửa đêm nửa hôm gõ cái gì mà gõ? Tiếng chửi bới vang lên khắp nơi, có vài động phủ ở gần nhau. Đệ tử bên trong đi ra, thấy đệ tử nhà bên cũng đang đứng trước cửa chửi, cứ ngỡ đối phương cố tình gõ cửa phá đám. Thế là cãi nhau ngay tại chỗ, ngay sau đó là đấm đá túi bụi, mấy tên đệ tử ngoại môn lao vào đánh nhau. Hiện trường hỗn loạn cực kỳ. Nam Phong thừa cơ lẻn vào một cái động phủ không người. May mà mình nhanh trí, nếu không người bị ăn đòn là mình rồi. Đêm nay cuối cùng cũng được ngủ một giấc ngon lành. Thức tỉnh hỏa linh căn, đúng là sai lầm lớn nhất đời này. Giờ tôi là kiếp trâu ngựa hàng đầu tông môn rồi. Tu luyện là tôi với Yêu Cơ, học pháp thuật cũng là hai đứa tôi, biến hóa pháp thuật vẫn là hai chúng tôi. Đám ngoài kia chẳng làm được việc gì ra hồn. Đúng là không coi ai ra gì mà. Ngay lúc này, Yêu Cơ bỗng mở mắt. Linh khí nổ bùm một cái bay màu, suýt chút nữa làm sập cả hang động. Bên ngoài Lý Phàm đang ăn đồ nướng cũng đột phá theo, trực tiếp phóng vọt lên như ngồi tên lửa. Ha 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 ha. Người khác tu tiên khó như lên trời, tôi tu tiên thì dễ như uống nước vậy. Đại vương, chúng tôi đang đá bóng ở lưng chừng núi thì đụng phải một toán cướp đang vác đồ chơi lén lút lẻn vào huyện thành. Hơn 20 phân thân đông loạt nằm phục trong bụi cỏ làm anh hùng núp. Dựa vào chia sẻ ký ức để livestream trực tiếp cho Lý Phàm, hơn 30 tên cường đạo, nhìn qua là biết đám võ biên chuyên đi cướp bóc. Bản thể mau lên, bọn chúng xuống núi rồi, mau vác cái hồn phiên của ngài tới đây. Lại có thêm lương thực mới để chén rồi, các cậu đừng động đậy, canh chừng kỹ cho ta. Đám cường đạo này đến đúng lúc buồn ngủ gặp chiếu manh, tiện thể lấy ra luyện pháp thuật cho ngầu. Nói xong, Lý Phàm để Hồng Trung và Yêu Cơ lại hang động làm khổ sai, tự mình vác theo dụng cụ sáng loáng, lao thẳng đến căn biệt phủ lớn nhất trấn. Đó chính là nhà của người thân phàm trần của một đệ tử nội môn Thiên Ngưu môn. Gia đình này chiếm đoạt ruộng vườn, nô dịch tá điền, bắt nạt dân lành là chuyện thường ngày. Đến cả Thiên Ngưu môn cũng chẳng thèm quản. Lý Phàm vừa nhìn, cố tình thả cường đạo vào nhà để chúng cắn xé lẫn nhau, còn mình thì đứng sau ngư ông đắc lợi. Không đúng, mình đây là vì dân trừ hại, ánh sáng chính nghĩa. Trong phủ lập tức vang lên tiếng la hét thảm thiết. Đám nô lệ vẫn còn đang ngủ say, đa số người trong phủ đã ra đi tại chỗ. Đám nô lệ này đúng là sinh ra gặp thời, chứ thay vào hồi trước khi mình xuyên không, tầm này chắc vẫn còn đang tăng cả 996 ấy chứ. Rất nhanh, cường đạo đã gom bằng bạc châu báu thành một đống, lôi gia chủ và 10 mấy bà vợ ra. Tra khảo xem tiền riêng giấu ở đâu. Lý Phàm ở trên không dung lắc hồn phiên, thong thả thu thập linh hồn, ngồi đợi vở kịch này kết thúc. Ngay lúc này, chân trời bỗng nổ vang. Đệ tử nội môn Thiên Ngưu môn tới đây. Ai dám làm loạn ở Diệp gia ta? Thanh phi kiếm từ biển lao tới nếu còn muốn sống, trong chớp mắt đã lao đến đỉnh đầu. Khổ nỗi, Lý Phàm đang cầm hồn phiên thu thập người nhà họ Diệp, đụng độ trực diện ngay tại hiện trường. Diệp Minh nhìn thấy, mắt đỏ sộc lên. Các hạ chính là tên luyện khí tầng 1 đã phản bội Thành Vân Tông 2 tháng trước. Tên ma tu nhỏ nhoi đó phải không? Lên luyện khí tầng 3 rồi cơ à? Tu vi tăng nhanh đấy. Vứt tay ném một quả cầu lửa qua. Phàm dùng đồ chơi ngăn lại, quả cầu lửa sượt qua ra đầu bay xuống trúng ngay mấy tên cường đạo. Cường đạo và người nhà họ Diệp không còn bao nhiêu, đều bị tính là do hắn làm. Lý Phàm âm thầm giơ ngón tay cái tán thưởng, vẫn là cậu giỏi nhất. Kẻ xấu vắt óc không bằng kẻ ngốc tiện tay tung một đòn. Diệp Minh tức giận đến mức trợn mắt. Nghịch tặc to gan dám xử lý người diệt khẩu, biến đi. Oan có đầu nợ có chủ, lửa là do cậu phóng mà. Lý Phàm lùi lại phía sau núi. Lần đầu tiên đối đầu trực diện với luyện khí trung kỳ, Lý Phàm không dám chủ quan, lập tức lèn vào góc chết trên mái nhà, thả ra 7 phân thân luyện khí tầng 2 còn lại, cộng thêm 10 mấy phân thân luyện khí tầng 1. Giới tu tiên đẳng cấp nghiêm ngặt, không thể vì có hắc mà làm màu linh tinh được. Các phân thân bao vây theo bản đồ, kinh lôi hỏa cầu cùng lúc tung ra. Hiện trường lập tức biến thành biển lửa bao phủ, khói đen mù mịt như trên chiến trường vậy. Diệp Minh ngơ ngác luôn, pháp thuật gì thế này? Sao lại có nhiều trường tâm lôi và hỏa cầu thuật thế này? Lại còn lao tới từ 4 phương 8 hướng. Bí pháp mới à? Ta đường đường là luyện khí tầng 6, bắt bị một tên luyện khí tầng 3 dọa cho mất mật, chuyển ra ngoài thì mất mặt chết. Lúc này, đòn tấn công vẫn nhắm vào Diệp Minh, một luồng sáng phù trù không thể dập tắt đã gây ra vết thương lớn. Bắt pháp thuật quá nhiều, vẫn bị những đường đao này đâm trúng. Các phân thân đồng loạt hiện thân. Diệp Minh lúc này mới nhận ra không phải một người
mà là bị phục kích. Lý Phàm nhìn chằm chằm bộ bảo giáp đó, khóe miệng chảy ra sự ngưỡng mộ của phụ nữ. Đồ tốt đấy, tôi cũng muốn. Đánh qua đánh lại với 3 thanh phi kiếm. Diệp Minh bị phân thân vây khốn như thiên bồng súng thế. Lý Phàm trước thời cơ tập trung vẽ bùa chú cho phi kiếm. Mấy đạo giá trị liên kết đều quá lớn. Bắt hiệu quả hiện hiện, ánh sáng phi kiếm nhanh chóng mờ dần. Nhân Hoàng Phiên lại thu lấy phi kiếm, thu hút trở lại. Lý Phàm vồ lấy thanh phi kiếm. Đúng là trí bảo, tốc độ ánh sáng nhét vào túi trữ vật. Diệp Minh đang bị phân thân hội đồng nhìn thấy, tức đến nổ đom đóm mắt. Trả phi kiếm lại cho ta. Hai tay nhanh chóng kết ấn, nhất chỉ tiêu linh, trong nháy mắt gây ra chấn động khiến luyện khí tầng 2 bay màu. Lũ cuồng đồ các ngươi, dám gây loạn trên địa bàn Thiên Ngưu môn, còn không mau biến đi. Phân thân tàn biến hết rồi. Đám người này chỉ coi là một lũ cường đạo lưu manh. Gợi ý nhỏ nè, do phân thân đông quá sau khi cải trang khó phân biệt, nên các vị có mặt ở đây cứ coi như là đã cải trang rồi đi. Luồng linh khí hào hùng này, linh lực của hắn cũng không trụ vững nổi. Diệp Minh vội vàng lấy linh thạch ra, lập tức bị phân thân lao vào đánh tới tấp. Tên này hết ống máu rồi, mau xử lý hắn. Mấy đứa luyện khí tầng 1, qua đây rút hồn của mấy anh em vừa bay màu đi. Chúng ta vào phiên tiếp tục làm anh em. Cướp linh thạch của hắn. Một đám người không sợ bay màu, đạp gió rẽ sóng lao thẳng lên. Một phân thân luyện khí tầng 1 bắt đầu làm việc, rút hồn đám cường đạo Diệp gia vừa bay màu. Còn có 5 linh hồn phân thân luyện khí tầng 2 đều bị rút ra sạch sẽ. Linh hồn phân thân nhà mình không cần xóa ký ức, rút ra là quay lại chiến trường được ngay. Sau này vào phiên là anh em rồi. Các chú sống cho tốt vào nhé. Đám du hồn này còn chưa kịp thích nghi với trạng thái mới đã lao lên như chó dại. Chắc chắn bọn họ đang nghĩ đây là lũ quái vật gì vậy. Rút hồn người nhà mình mà thuần thục thế, lại còn liều mạng như vậy. Một tháng các ngươi được bao nhiêu lương mà liều thế. Ngay cả đa cấp cũng không ngờ đến mức này đâu. Phát tài từ trong bách hồn phiên chui ra, ôm lấy linh hồn tươi rói mà điên cuồng gặm nhấm, vừa gặm vừa khen giòn rụm. Linh hồn kỳ luyện khí đúng là non mềm, thơm hơn hồn chủ ma tu nhiều. Hồn của ta, đau chết lão tử rồi. Ngay lúc hắn đang kinh hãi sắp sửa thăng thiên tại chỗ, chẳng biết tên phân thân nào tiện tay ném một quả cầu lửa, đập trúng ngay sau gáy hắn. Diệp Minh đổ gục ngay lập tức, ngay cả di ngôn cũng không kịp nói. Lý Phàm hớn hở lao tới, 3 chân 4 cẳng lột sạch bộ bảo giáp của Diệp Minh, ngay cả túi trữ vật bên hông cũng không tha. Tổn thất 7 phân thân có tu vi. Cái túi này mà không có đồ tốt thì phát tài, tao bắt mày nôn ra rồi cho mày ăn lại lần nữa. 7 phân thân du hồn vừa nhận chiếc súng lại. Mau xem thử tên này rốt cuộc có giàu không? Đừng để anh em mình bị ăn đòn oan nhé. Nếu chỉ có mấy viên linh thạch vụn thì trận đánh này còn lỗ hơn cả săn sen ngày 11 tháng 11 nữa. Một tiếng mở túi trữ vật ra, một cuốn Thiên Ngưu thể công bay ra ngoài. Ồ, còn có thể tu luyện cả thể chất rồi à? Tận dụng phế liệu vậy. Tiện tay ném cho một tên tạp binh căn bên cạnh. Phân thân luyện khí tầng 2, giao cho cậu đấy. Lau mà nghiền ngẫm cho kỹ, sau này chia sẻ kinh nghiệm cho mọi người. Cố gắng giúp mỗi phân thân chúng ta đều mình đồng ra sắt. Sau này có bị ăn đòn cũng chịu được thêm vài đấm. Tiếp tục dốc tối ra. Một đống linh thạch hạ phẩm lăn ra, có tới hàng trăm viên. Ôi trời, 100 viên linh thạch. Tên này ở Thiên Ngưu môn chắc không phải là một tiểu lãnh đạo quản lý sổ sách đấy chứ. Được đấy. Vừa hay làm kinh phí tu luyện cho Hồng Trung và Yêu Cơ. Cuối cùng lấy ra một cuốn bí tịch pháp thuật. 3 chữ to đùng tiêu linh chỉ tỏa sáng lấp lánh. Đây chính là chiêu thức vừa xử lý 5 phân thân của mình trong nháy mắt. Nhìn cũng ra gì đấy. So với hỏa cầu thuật, trường tâm lôi, mấy cái pháp thuật rẻ tiền ngoài chợ thì xịn hơn nhiều. Ít nhất là ném ra không cần lo chúng phải người mình. Cất kỹ đan dược, Lý Phàm dẫn theo một đám linh hồn phân thân ồn ào lên. Chân trời vừa hửng sáng, trong hang động bỗng tỏa ra một luồng hàn khí. Từ bản thể Lý Phàm bước ra một phân thân mới, mang theo hiệu ứng núi băng. Vừa mới xuất hiện, nhiệt độ trong hang giảm mạnh, ngay cả đống lửa cũng lụi đi một nửa. Vậy trưởng, đứa nào bật chế độ làm lạnh đấy? Đã tới mùa hè đâu. Ôi trời, tiên thiên băng linh thể. Anh em ơi, vận may của cậu đúng là đỉnh của chóp, còn nào hơn cả mở thẻ ra hàng hiếm Y342 nữa. Thể chất đặc biệt này chính là miếng mồi ngon ở giới tu chân đấy. Thiên bẩm thích hợp tu luyện, tốc độ tu luyện nhanh hơn cả mồi tên lửa. Đặc biệt là công pháp hệ băng, luyện thành rồi thì chính là cái tủ lạnh di động kiêm vũ khí giết người. Mùa hè còn có thể ướp lạnh nước linh khí cho anh em. Cố gắng lên nhé, sớm ngày đóng băng lũ rùa rụt cổ Thiên Ngưu môn kia, cho chúng nếm thử mùi vị mùa đông không có điều hòa ấm. Hồng Trung đang tu luyện trong góc lập tức thấy nhói lòng. Nhìn Lục Vạn vừa sinh ra đã là luyện khí tầng 3. Không công bằng chút nào, dựa vào cái gì mà nó vừa ra đã luyện khí tầng 3 rồi. Hồng Trung tôi từ phàm nhân bò lên đến tận bây giờ, suýt chút nữa luyện đến mức bốc hỏa tại chỗ luôn rồi. Có dễ dàng gì đâu, miệng thì lầm bầm chửi bới, bắt tốc độ tu luyện lại không hề chậm lại. Tiếng vang lên, trực tiếp đột phá lên luyện khí tầng 3. Muốn vượt mặt tôi à? Không có cửa đâu. Hồng Trung đại ca đây là vua cày quốc phân thân đấy. Đội hình có thể gọi là xa hoa, bản thể cộng Lục Vạn cộng Yêu Cơ cộng Hồng Trung, 4 đại cao thủ luyện khí tầng 3. Phát tài có thể sánh ngang luyện khí tầng 4. Bách hồn phiên trong tay lại càng có thể đánh vượt cấp, cộng thêm Nam Phong và 5 phân thân luyện khí tầng 2 khác. Chỉ cần trưởng lão Thiên Ngưu môn không đích thân ra tay, bọn họ hoàn toàn có thể đi ngang giới này. Anh em ơi, chiêu tiêu linh chỉ tôi đã hoàn toàn nắm vững rồi, còn nâng cấp thành kiếm chỉ luôn rồi.
uy lực tăng gấp đôi. Mọi người cứ tải trực tiếp từ ký ức của tôi nhé, đừng có khách sáo làm gì. Bao dạy bao biết luôn. Ly Pham lấy ra món dụng cụ đặc biệt thu được từ chỗ Diệp Minh, ném cho Yêu Cơ. Liệu mà làm cho tốt vào đây, sau này lợi ích không thiếu phần cậu đâu. Để lần tới kiếm cho cậu một món dụng cụ đặc biệt hàng đặt riêng. Yêu Cơ cưỡi dụng cụ đặc biệt lao ra ngoài làm màu, khiến các phân thân khác thèm thuồng không chịu nổi, hận không thể tìm ngay cơ hội để thể hiện bản thân, cố gắng kiếm lấy cái pháp bảo mà dùng cho ai. Lý Phàm thì mặc bảo giáp lên người, vỗ ngực bảo, sự an toàn của tôi là quan trọng nhất, pháp bảo phòng ngự này nhất định phải để lại cho tôi. Hợp lý, dù sao nếu tôi mà có mệnh hệ gì, cả đám phân thân các cậu đều sẽ thất nghiệp tập thể. Đi mà húp khí chơi trừ bữa nhé. Các phân thân ai nấy đều xoa tay múa chân muốn lập công. Có đứa ngồi xổm trong góc nghiên cứu cốt lầu, bảo là muốn nghiên cứu lầu linh khí. Ở bên kia, Nam Phong của Thiên Ngưu Môn ngủ một mạch đến trưa. Không được, không thể để thằng nhóc Yêu Cơ kia ăn mảnh hết lợi ích. Dụng cụ đặc biệt bay được cũng bị nó lấy rồi. Mình mà không cố gắng, sau này chỉ có nước hút canh linh khí thừa của người khác. Đến miếng nóng cũng chẳng có mà hút. Phân thân đến tiếp ừng đòi đến mức hoa cả mắt. Cậu cuối cùng cũng tỉnh rồi. Tôi mang thân xác phàm nhân này ngồi đây cả buổi sáng. Xí chút nữa là đòi héo queo rồi. Chậm bước nữa là cậu phải đi tiễn tôi rồi đấy. Đi với tôi đến Thiên Ngưu Môn, lấy hết bổng lộc của đám đệ tử này ra đây. Cậu cứ thế mang về luôn. Nam Phong tùy tiện chọn một cái lệnh bài treo bên hông, nghênh ngang đi về phía luyện đan các. Sư tỷ này, tôi đến nhận bổng lộc tháng này. Gọi ai là sư tỷ đấy? Sao tôi chưa thấy cậu bao giờ nhỉ? Đệ tử ngoại môn Thiên Ngưu Môn. Tôi nhắm mắt cũng nhận mặt hết được cả đám. Trong lòng Nam Phong thót lại một cái ông nội này sao chỉ nhớ tốt thế không biết. Hi hi, tôi là người mới vào môn phái được mấy ngày thôi. Sư huynh thông cảm nhé. Người mới à? Đệ tử thủ các nghi ngờ cầm lấy lệnh bài của hắn, lật qua lật lại xem nửa ngày trời, cứ như kiểu đang soi tiền giả ấy. Bổng lộc tháng này cậu lĩnh rồi mà. Tháng sau quay lại đi, lui xuống đi, đúng là đồ khinh người. Chờ đấy, hôm nay không vét sạch cái luyện đan các này thì tôi không phải Nam Phong. Nam Phong nấp vào góc tường thi triển dịch dung thuật thay đổi khuôn mặt, thay luôn cái lệnh bài khác, lại một lần nữa bước vào luyện đan các. Sư huynh, tôi đến nhận bổng lộc. Lần này đệ tử thủ các còn chẳng thèm ngẩng đầu, đang mải mê mẩn cá cực kỳ hăng say, ném thẳng ra 2 lọ đan dược, cầm lấy rồi biến nhanh đi. Đừng có làm phiền tôi cày phim. Một lọ võ lực linh khí đan, một lọ ngưng si dâu đan, thế này thì dễ lừa quá rồi. Xem ra ích của đệ tử Thiên Ngưu Môn không cao lắm nhỉ. 3 giây sau hắn lại đổi mặt quay lại. Sư huynh lĩnh bổng lộc. Đệ tử thủ các nhíu mày, cũng thiếu kiên nhẫn ném ra một lọ đan dược, miệng còn lẩm bẩm. Hôm nay bị làm sao thế nhỉ? Người đến nhận bổng lộc sao mà đông thế không biết? Chẳng lẽ cuối tháng rồi ai cũng hết tiền tiêu? Lại 3 giây nữa trôi qua, Nam Phong xuất hiện trước cửa lần thứ 3. Sư huynh, phiền anh cho xin bổng lộc tháng này. Đệ tử thủ các cuối cùng cũng ngẩng đầu nhìn rõ mặt hắn, xong là nổi đoá ngay tại chỗ, đập bàn đứng phát dậy. Thằng nhóc này, mày coi tao bị mù hả? Mẹ kiếp, chỉ biết đổi mặt mà không biết thay bộ đồ à? Sợ người ta không nhận ra mày là cùng một người hay sao? Dám đến Thiên Ngưu Môn lừa bổng lộc, muốn đăng xuất vĩnh viễn rồi phỏng. Hôm nay sẽ cho mày biết thế nào là chữa lợn lành thành lợn què. Chuyện bại lộ, đệ tử thủ các không nói hai lời, giơ tay lên là một đạo cực mạnh, tia linh lực lao thẳng vào mặt Nam Phong.